Chào các bạn nhé. Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Chính Vlog. Hôm nay được một ngày thời tiết nắng đẹp, anh em mình lại tiếp tục gặt trà lúa muộn, giống lúa nếp cái hoa vàng. Qua cơn bão số 8 vừa rồi, lúa đổ rất là nhiều, lúa rối. Nhưng may là cánh ruộng này trên cao thì ruộng khô, máy gặt vẫn là làm được các bạn nhé. Nào, mời các bạn cùng theo dõi quá trình gặt lúa của chúng mình. Mời các bạn nhé. Trời nắng rồi, bắt đầu phải che ô không nắng quá. Kia anh đóng thóc đang lên bật dù để che nắng kia. Đây là bác chủ ruộng đang đi vén những cây lúa sát vệ bờ ra ruộng để cho cào của máy gặt làm vơ vào sạch hơn, chứ để ngả về bên ruộng thì không thể làm vơ được. Đấy. Dùng hết đất chậm 27 quần rút hết chậm. Ngày hôm nay bà con đi ra thu hoạch lúa rất là đông. Đây kia là những chủ ruộng và có cả những thanh niên đi bắt chuột nữa. Đông lắm. Hôm nay lúc nữa gặt gần hết thì sẽ bắt chuột nhé các bạn nhé.
đồng chí hội. Dạ. Lộn. Tiến lên tiến xuống tôi cho nên tiến xanh là động của tôi rất nhiều nhìn thấy luôn rất nhiều động ơi bây giờ này đâu đấy kia đã cắt rồi còn đâu. Của tên là sự cảm